narrow space here. Có cái khoảng xương phía ngoài nó rất là mỏng. This is the case of Lynn right now. Yes. In those cases, it's where I recommend bioprogressive. Because if you can imagine that you are compensated in this situation, you are so limited. You cannot compensate too much because you can go out of the bone. So in this kind of cases, imagine, I am trying to exaggerate with teaching purposes. But if you intrude, and you can intrude, then you have more space for compensation, okay? This is the reason. So I always speak about the synthesis morphology, and that depends sometimes in the biotype. If you have high angle or low angle. So I can make this answer to the question. The limits of compensation depends on the biotype. Rồi như vậy như cái hình lúc nãy mình giải thích lại là nếu như mình có cái xương cầm nó rất là dài, xương hổ răng cái vùng cầm nó rất là dài và nó mỏng ở phía ngoài á, thì nếu mình lún nó xuống thì thầy cố tình thầy cho lún thiệt nhiều để mình thấy được cái tác dụng của nó, thì lúc đó mình sẽ tăng cái khoảng nó lên rất là nhiều và mình có thể dựng trục thêm. Thành ra bây giờ cái câu trả lời cho câu hỏi của thầy á, cái thứ nhất là cái việc bù trừ nó sẽ phụ thuộc vào cái kiểu hình của bệnh nhân thứ nhất. Okay. And the other thing that you have to try to figure out is the convexity or concavity. If you imagine a case with too much convexity, you have to, and you are going to leave that convexity. So you have to compensate how? Losing upper torque and putting lower torque in. This has a limit also. Because some cases you can run, I have seen cases with the apex out of the bone. Yeah. So you have to figure out that. And contrarily, if you have concavity, skeletal concavity, let's say -8, you can really put the upper incisor into a positive torquing position, but the lower, it's once again limited by this. So there's no one formula, magic formula. What I recommend is to see the morphology of each patient. You know, sometimes when I speak about the synthesis, my colleagues look, what are you talking about? You're crazy. No, for me, it's very important. Yes. For example, you can compensate more in a brachy patient. You can compensate less in a dormant patient. So I cannot make a measure, but there's one thing that I always take into account. What is the worst class 2? You presented the worst class 2. Yes. A full class 2. A full class 2. This is the worst. Okay? Yeah. I mean dentally. Yeah, okay. Nobody has more than a full class 2. Yeah. What is the worst class 3? There's no limit. There's no limit. So this is the problem with the class 3. Yes. But for sure, you can treat one premolar discrepancy in the class 2 and in the class 3. So for me, the limit for a class 3 is one premolar both sides. Both sides. Yeah. I don't like how the face finish when you have both sides class one premolar discrepancy, because they finish with a lot of compensation. Okay? But sometimes you have one premolar one side and less the other side. This is the MLD case. Yes. This is a better case because if you imagine you center the mandible, then the discrepancy is less than one premolar. Okay, this is
overall my answer. Thì cái vấn đề thứ hai lúc nãy mình đang nói về cái biotime ha. Cái thứ hai thầy nói về cái mức độ lồi của cái mặt đó là convexity hay là concavity. Thì nếu mà hạng 2 á, thì giống như cái ca của Đô mình nhìn thấy á, là full hạng 2 luôn. Nhưng mà nếu nó là xương, hạng 2 xương á, thì lúc đó mình phải bù trừ theo cái ngược lại là ở trên mình phải giảm tọt đi rất là nhiều, ở dưới thì mình phải le ra mình tăng tọt rất là nhiều để nó bù trừ với nhau. Thì nó cũng có limit, thì concavity cũng vậy. Ở trường hợp mà móm hạng 3 thì ngược lại là mình phải giảm tọt ở dưới, mình dựng trục răng dưới rất là nhiều và mình xòe ở trên rất là nhiều luôn. Thì cái lúc đó có nghĩa là thứ nhất mình sẽ coi cái convexity, concavity của bệnh nhân, rồi thứ hai mình coi cái biotime là coi hình dạng của cái symphysis của cái vùng cằm lúc đó. Thì nó càng dày thì mình càng bù trừ được nhiều, nó càng mỏng thì càng khó bù trừ. Đừng có làm quá mà nó có thể ra khỏi cái xương ổ luôn. Thì thầy nói có những trường hợp hạng 2 mà thầy thấy là có nhiều người cụp cái răng cửa trên quá đến nỗi cái chân răng nó bật ra khỏi cái vỏ xương luôn, thì nó không tốt. Thành ra nói chung á, từng ca mình phải nhìn từng ca, mình đánh giá từng ca một chứ không có cái con số nào hết, không có số đo nào để nói ra được cái đó hết trơn. Rồi thầy nói ý thứ hai là gì? Thầy nói dài quá cái phần nói chung là thầy nói giới hạn của thầy khi điều trị, khi điều trị hạng 2 hoặc hạng 3 thì hạng 2 giống như mình nói là không có một cái trường hợp nào quá cái hạng 2 full hết á, nhưng mà hạng 3 thì nó không có cái giới hạn, nó có thể rất là ra dài ra trước. Thành ra đối với thầy để điều trị trường hợp mà limit của thầy là giới hạn của một răng cối nhỏ mỗi bên, có nghĩa là chênh lệch hạng 3 á, mà hai bên đều là một răng cối nhỏ hết, quá cái mức đó thì thôi, không có làm chỉnh nha nữa. Còn trong cái khoảng đó thì được, nhất là khi mình thấy một bên đó là giới hạn một răng cối nhỏ nhưng mà bên kia nó không tới, thì nếu như bởi vì nó là MLD case thì nếu mà mình có thể làm xoay nó lại, làm giữ lại thì mỗi bên nó sẽ ít hơn một răng cối nhỏ mà mình sẽ điều trị thành công. Thì thầy nói là cho dù cái ca mà giới hạn một răng cối nhỏ thầy làm thì thầy thấy cái khuôn mặt nó cũng không có cải thiện nhiều quá. Làm thì làm về cải thiện mặt răng thôi, khuôn mặt thì không cải thiện, thành ra thầy cũng không thích cái đó lắm. Nói chung là trong giới hạn một răng cối nhỏ. Okay. Okay, I was looking for a name, but I don't find. I find this other that some maybe you can see the Justus. Thầy đang tìm cái Justus script. The Justus script. It's like look. This is a biprotrusive case, open bite. Một cái ca mà nhô hai hàm và cắn thở. This is the design with the quaquilics. Và cái này là cái Justus script kết hợp với quaquilic. The difference with other crypts is that many people do the spurs vertically. They don't go vertically. They go backwards. Okay. Thì cái design mình nhìn ở đây mình cứ tưởng là nó thòn xuống dưới, nó thọc dài xuống dưới mà không, nó đi vào trong, nhưng nó tạo một cái ngăn chứa cái lưỡi vậy đó, và những cái gai nó đi vào trong. The idea of doing the spurs Nó xuống backwards nhưng mà nó đi vào. is that you make like a shelf. Giống như một cái chỗ trú ẩn á, cho cái lưỡi. Okay, this is. Let's see if I get another case. But if we design like this, the patient can still put the tongue very low. And Yes, but mostly the class 3 case doesn't have breathing problems. So it's a matter of do a little training. Look, this case, for example, I remember I put the crib here, but I cannot find the photograph of the crib. Oh yes, that's the crib. So look, if you see this case, for example, okay, she is very big open.
Đây And, là một cái ca cắn thở rất là nhiều. and what for me is very characteristic of a mandible that's going to grow vertical is the inverse. It's like having a flexion of the lower jaw. This is very typical. Đây là một cái dấu hiệu rất là đặc trưng của cái việc hàm dưới nó sẽ phát triển theo chiều dọc á, là mình thấy cái cung răng hàm dưới hai bên nó có cái đường cong spi ngược. So in those cases, I recommend to put the grip, and the grip. Let's see if we have here more use of the. Và trong trường hợp này thì thầy khuyến cáo nên sử dụng cái Okay. In grip, this case, there's some problem with breathing. Look at the adenoids. And yes. Bệnh nhân này có vấn đề đường thở, nhìn vào cái hạnh nhân hầu á, mình thấy nó phì đại. So maybe in this case, I would expand the maxilla Ca này lẽ ra thầy nên nới rộng cái hàm trên with McNamara appliance. với McNamara, cái cổ McNamara. After that, I will place the grip. Rồi mới nên đặt cái rào lưỡi, cái gai And lưỡi. look, this is, I want you to see the change in the mandible, not the change in the maxilla. The mandible was bent, and now, Cái hàm dưới nó lúc nãy thầy có nói cái ý là hàm dưới nó giống như nó bị bẫy just á. Nó bị with bẫy this á. grip, that you know, the young people don't care too much to use this because the spurs are not long. You cannot see if someone is using the spurs. So, and it's a matter of training. You have to tell the patient, you have to put the thumb over the spurs. Thì thật ra cái khí cụ này á, không phải để chặn cái lưỡi đâu các anh chị, mà để là giống như tập cái lưỡi vậy đó. Thì cái nó ngắn lắm. Khi mà bệnh nhân gắn cái này thì gần như người khác không biết là có gắn cái gì trong miệng hết á. Và mình phải dặn bệnh nhân là phải đặt cái lưỡi vào trong cái chỗ mà tạo ra bởi cái rào đó. This is a class 3 triangle. Và lúc nãy thầy thấy á, là cho dù chưa làm một cái gì mới đặt cái đó thôi là hàm dưới giống như nó bẻ ngược trở lại, nó bẻ ngược trở lại. And you can use it while doing this part, this treatment. So it's very, very nice. I think for me it's the best grip ever. Đối với thầy thì cái đó là cái gai lưỡi, cái gai lưỡi mà tốt nhất trên thế giới, tốt nhất cho tới nay. Okay. So this is more or less the theory of this grip. Let's do something here, just to compare. You take this copy and duplicate. I remove everything. I put and compare then the anatomy of this. Thầy đang so sánh để thầy thấy được cái tác dụng của tự nhiên của cái rào lưỡi thôi. Có nghĩa là mình chưa làm cái điều trị gì ngoài việc đặt cái rào lưỡi đó vào. So it's a completely different anatomy of the mandible. Thấy sự thay đổi của cái giải phẫu hàm dưới. And it's so simple. So I recommend to use this grip. Thầy khuyến cáo sử dụng cái gai lưỡi này. And in growing patient and for non-growing patient also. No, it can be for non-growing also. Yes, it can be for non-growing. And Both. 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 Cho cả hai. Cả bệnh nhân tăng trưởng và không còn tăng trưởng. Okay.